Việt Linh xin kính chào quý khán thính giả. Xin chào mừng quý vị đến với chương trình tin tức bình luận hàng ngày từ thứ Hai đến thứ Sáu và Chủ nhật của Ngô Phong 246. Hôm nay là thứ Tư ngày 26 tháng 11 năm 2025. Trong chương trình hôm nay, Việt Linh có 3 bản tin Hoa Kỳ xin gửi đến quý vị thính giả. Bernie Sanders, Elizabeth Warren thành lập câu lạc bộ chiến đấu thách thức Chuck Schumer. Kính thưa quý vị, tức giận trước sự yếu kém và thiếu tầm nhìn táo bạo cho tương lai của giới lãnh đạo đảng Dân Chủ, một nhóm thượng nghị sĩ Dân Chủ bao gồm Bernie Sanders của Vermont và Elizabeth Warren của Massachusetts đã thành lập một liên minh để phản đối lãnh đạo phe thiểu số tại Thượng viện Chuck Schumer và nhóm vận động tranh cử của đảng này trước cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ quan trọng vào năm tới. Một chiến lược gia tiến bộ cho biết rằng thật là vui mừng khi có một số thượng nghị sĩ Dân Chủ sẵn sàng phản công. Nhóm được gọi là câu lạc bộ chiến đấu, được tiết lộ vào thứ Hai bởi tờ New York Times. Tờ báo đưa tin rằng các thượng nghị sĩ đang gây sức ép buộc đảng Dân Chủ phải chấp nhận những ứng cử viên sẵn sàng thách thức các lợi ích cố hữu của các tập đoàn, phản đối quyết liệt chính quyền Trump và thách thức tính chính thống của đảng mình. Các thượng nghị sĩ Chris Van Hollen của Maryland, Tina Smith của Minnesota và Chris Murphy của Connecticut, Ed Markey của Massachusetts và Jeff Merkley của Oregon cũng là những thành viên của liên minh này. Liên minh gồm ít nhất 7 thượng nghị sĩ này. Họ không hài lòng với cách Chuck Schumer và đồng nghiệp đến từ New York, Kirsten Gillibrand, người đứng đầu bộ phận vận động tranh cử của đảng Dân Chủ tại Thượng viện, đã lựa chọn chiêu mộ và ủng hộ các ứng cử viên có quan hệ với giới cầm quyền. Bộ phận vận động tranh cử của đảng là Ủy ban vận động tranh cử Thượng viện Dân Chủ chưa đưa ra bất kỳ sự ủng hộ chính thức nào cho các cuộc bầu cử sơ bộ đang diễn ra. Các thành viên của câu lạc bộ chiến đấu đã ủng hộ Phó Thống đốc tiểu bang Minnesota Becky Flanagan tranh cử vào Thượng viện Hoa Kỳ. Ngoài Flanagan, Bernie Sanders còn ủng hộ Abdul El-Sayed tranh cử vào Thượng viện Hoa Kỳ tại Michigan và Graham Blatner tranh cử để hạ bệ thượng nghị sĩ đảng Cộng Hòa Susan Collins tại Maine. Đối thủ hàng đầu của Blatner là trong cuộc đua sơ bộ thống đốc tiểu bang Maine Janet Mills đã được Chuck Schumer tích cực ủng hộ. Tin tức về liên minh câu lạc bộ chiến đấu xuất hiện sau khi một nhóm nhỏ đảng viên Dân Chủ trung dung với sự chấp thuận ngầm của Chuck Schumer đã đầu hàng Donald Trump và đảng Cộng Hòa vào đầu tháng này bằng cách đồng ý chấm dứt tình trạng đóng cửa chính phủ mà không gia hạn được trợ cấp theo đạo luật chăm sóc sức khỏe giá cả phải chăng, khiến chi phí bảo hiểm y tế sẽ tăng vọt trên toàn quốc từ đầu năm 2026. Vụ việc đã gây ra làn sóng phẫn nộ rộng khắp, phần lớn nhắm vào Chuck Schumer. Tổ chức Indivisible, một nhóm vận động tiến bộ thường đứng về phía đảng Dân Chủ, đã tuyên bố sẽ không ủng hộ bất kỳ ứng cử viên sơ bộ nào của đảng Dân Chủ tại Thượng viện nếu ứng cử viên này không kêu gọi Chuck Schumer từ chức lãnh đạo phe thiểu số. Indivisible phát biểu rằng chúng ta phải lật sang trang mới của thời đại hèn nhát này. Sau khi các thượng nghị sĩ Dân Chủ đầu hàng, chúng ta phải đề cử và bầu ra những ứng cử viên Dân Chủ thực sự có bản lĩnh. Và chúng ta phải bảo đảm rằng kiểu lãnh đạo thất bại mà chúng ta thấy từ thượng nghị sĩ Chuck Schumer sẽ không hủy hoại thế đa số Dân Chủ trong tương lai. Và cho đến nay, chưa có thành viên nào của nhóm Dân Chủ Thượng viện yêu cầu Chuck Schumer từ chức. Nhưng sự xuất hiện của câu lạc bộ chiến đấu là bằng chứng mới nhất cho thấy sự ủng hộ dành cho nhà lãnh đạo đảng Dân Chủ đang bắt đầu sụp đổ. Bản tin Hoa Kỳ thứ hai, kính thưa quý vị. Thượng nghị sĩ đảng Cộng Hòa bảo vệ Mark Kelly gọi cáo buộc phản quốc của Bộ Quốc phòng là liều lĩnh. Thượng nghị sĩ đảng Cộng Hòa Lisa Murkowski, hôm thứ Ba bà đã lên án những cáo buộc phản quốc và kích động nổi loạn mà thượng nghị sĩ đảng Dân Chủ Mark Kelly đang phải đối mặt.
Những cáo buộc chống lại thượng nghị sĩ McKinley của Arizona đã thu hút sự chú ý và tranh luận trên toàn quốc về luật quân sự, về tính độc lập của cơ quan lập pháp và căng thẳng đảng phái dưới thời chính quyền Trump. McKinley là một trong số nhiều nhà lập pháp dân chủ đã công bố một video nói với các quân nhân rằng họ không phải tuân theo các mệnh lệnh bất hợp pháp. Trump gọi video này là phản động và nói rằng đó là một hành vi phạm tội có thể bị trừng phạt bằng tử hình trong một bài đăng trên nền tảng Truth Social của ông ta. Vào ngày thứ Hai, ngũ giác đài do tay bộm nhậu Pete Hegseth lãnh đạo tuyên bố sẽ điều tra thượng nghị sĩ McKinley, một thuyền trưởng hải quân đã nghỉ hưu và cựu phi hành gia. Thượng nghị sĩ đảng Cộng hòa Lisa Murkowski đến từ Alaska gọi cuộc điều tra của ngũ giác đài về McKinley là phù phiếm và cho biết Bộ Quốc phòng và FBI chắc chắn có những ưu tiên quan trọng khác tốt hơn. Murkowski viết trên X vào tối thứ Ba rằng thượng nghị sĩ McKinley đã dũng cảm phục vụ đất nước với tư cách là phi công trong Hải quân Hoa Kỳ trước khi hoàn thành 4 nhiệm vụ tàu con thoi với tư cách là phi hành gia của NASA. Việc cáo buộc ông và các nhà lập pháp khác về tội phản quốc và kích động nổi loạn chỉ vì họ đã nói đúng khi chỉ ra rằng quân nhân có thể từ chối các mệnh lệnh bất hợp pháp là hành động liều lĩnh và hoàn toàn sai trái. Murkowski cùng với dân biểu Cộng hòa Don Bacon của Nebraska là những thành viên quốc hội đã lên tiếng phản đối ngũ giác đài đe dọa triệu hồi McKinley. Don Bacon gọi cuộc điều tra là mang tính nghiệp dư. Vụ án này có thể thử thách ranh giới lâu đời giữa nhánh hành pháp và lập pháp, cũng như vai trò phi chính trị truyền thống của ngũ giác đài. Thượng nghị sĩ McKinley đã bác bỏ những lời chỉ trích và tuyên bố ông sẽ không để bị ép buộc. Ông nói rằng nếu điều này nhằm mục đích đe dọa tôi và các thành viên khác của Quốc hội, khiến họ không thể thực hiện nhiệm vụ và buộc chính quyền này phải chịu trách nhiệm, thì nó sẽ không hiệu quả đâu. Tôi đã cống hiến quá nhiều cho đất nước và tôi sẽ không để bị bịt miệng bởi những kẻ bắt nạt chỉ quan tâm đến quyền lực của mình hơn là bảo vệ hiến pháp. Và bản tin Hoa Kỳ thứ Ba, kính thưa quý vị, chúng nó đổ lỗi cho nhau. Bộ Tư pháp và Kristi Noem tranh cãi về vụ trục xuất bất chấp lệnh của tòa án. Kính thưa quý vị, Bộ Tư pháp xác nhận hôm thứ Ba rằng chính Bộ trưởng An ninh Nội địa Kristi Noem đã cho phép trục xuất 100 người đàn ông Venezuela đến một nhà tù khét tiếng ở El Salvador vào tháng 3, bất chấp lệnh của một thẩm phán liên bang yêu cầu họ phải bị giam giữ tại Hoa Kỳ. Theo một báo cáo mới của Politico, việc tiết lộ này được đưa ra trong một phản hồi đối với yêu cầu của thẩm phán liên bang James Boisbert rằng chính quyền Trump phải xác định các viên chức chịu trách nhiệm cho hoạt động trục xuất chưa từng có này. Theo Politico, thẩm phán Boisbert vẫn đang tiếp tục nỗ lực buộc các viên chức này tội khinh thường tòa án sau khi một tòa phúc thẩm tạm thời dừng các thủ tục tố tụng. Các luật sư của những người đàn ông này được thẩm phán Boisbert hậu thuẫn đã nỗ lực ngăn chặn việc trục xuất, nhưng quyết định của Kristi Noem đã định đoạt số phận của họ. Các viên chức Bộ Tư pháp cho biết Kristi Noem đã hành động dựa trên hướng dẫn pháp lý từ các viên chức cấp cao của Bộ Tư pháp bao gồm Todd Blanche và Emin Bove. Lời khuyên đó lập luận rằng các lệnh bằng miệng và bằng văn bản của thẩm phán Boisbert sẽ không còn hiệu lực sau khi các chuyến bay rời khỏi không phận Hoa Kỳ. Sau khi nhận được lời khuyên pháp lý ngang ngược đó của hai tay cận thần của Pam Bondi, Kristi Noem đã chỉ đạo việc trục xuất khỏi Hoa Kỳ đến El Salvador bị giam giữ. Giờ đây, khi thẩm phán James Boisbert quyết tâm làm rõ vấn đề, ông muốn buộc kẻ nào xem thường lệnh của tòa án phải chịu trách nhiệm, thì những tên tay sai trong chính quyền Trump ló cái đuôi nhát như thỏ. Chúng nó đổ lỗi cho nhau để chạy thoát, để giữ lấy thân. Điều này thì Kristi Noem sẽ lãnh đủ. Không yên với tòa án,
Ai biểu ngu nghe theo lời Todd Blanche và Emin Bove làm chi? Việt Linh xin cảm ơn sự lắng nghe của quý vị thính giả khắp nơi. Xin kính chúc quý vị thính giả được luôn an lành, nhiều sức khỏe. Xin hẹn gặp lại quý vị trong chương trình ngày mai. Xin kính chào.